Người quay phim tranh thủ mang quà sang cho vợ cả. Anh nói với Abu hôm nay là ngày lễ trọng, mải sang chỗ con trai lớn, suýt nữa quên mất vợ cả, nên anh tranh thủ sang trước khi trời tối. Có thể thấy, người quay phim đối xử với vợ cả khá tốt, không chỉ mang dưa hấu mà còn nhiều loại trái cây khác. Abu cảm ơn người quay phim và mời anh ở lại đón lễ. Người quay phim nói, mình còn phải sang chỗ con trai lớn quay tiếp, không thể ở đây lâu. Abu cảm ơn vì anh luôn giúp đỡ, quyết định bắt đầu chuẩn bị đón lễ ngay. Chỉ cần người quay phim kịp quay lại chỗ con trai lớn trước khi tối. Người quay phim đồng ý, vợ cả cũng đang ở nhà. Cô vừa tắm cho con gái lớn xong, Abu bảo cô thay đồ cho con, rồi nhanh chóng chuẩn bị đón lễ. Nói xong Abu vào bếp chuẩn bị. Anh nói với người quay phim, hôm qua vợ cả và người tốt có nhiều chuyện để tâm sự, nên ở lại nhà người tốt một đêm. Chiều nay mới về, chỉ lo chăm con, nên chưa kịp đi mua đồ. May có người quay phim mang sang, hôm nay nhất định mời anh ăn cơm. Con gái lớn vừa thay đồ xong đã đòi ăn dưa. Vợ cả cười nói với con, dưa để con ăn hết, nhưng phải dọn dẹp xong đã. Nghe nói được ăn dưa, cô bé cười rất vui. Trẻ con thích dưa là chuyện thường, nhất là đúng mùa thế này. Vợ cả chải tóc cho con gái lớn, bảo con đi chơi trước, lúc ăn dưa sẽ gọi. Con gái lớn cười rồi chạy đi chơi. Vợ cả thu dọn quần áo của con, xếp gọn lại, rồi vào bếp phụ nấu. Cô vo gạo chuẩn bị nấu cơm, con gái lớn ngồi trong bếp chờ tới lượt ăn dưa. Một lúc sau, cô bé lại hỏi khi nào ăn. Abu bảo con đi chơi trước, tới lúc ăn sẽ gọi. Nhưng con gái lớn không đi. Cô bé nói, sợ đi rồi sẽ bị ăn mất dưa. Abu nói quả dưa rất to, mọi người ăn cũng không hết, bảo con ra phòng khách chơi. Nhưng cô bé vẫn không chịu. Abu đành chịu, cho con ngồi đó. Mọi người tiếp tục nấu. Một lúc sau, em bé thức dậy, khóc trong phòng. Abu và vợ cả vào xem. Abu bế em bé dỗ dành, nói có dưa hấu mang về. Em bé không thích dưa. Abu đưa cam mới dỗ được. Vợ cả lo em lạnh, lấy quần áo trong phòng, cùng Abu thay cho em. Bộ này Abu mua cho các con từ trước, hai chị em mỗi người một bộ. Sắp xếp xong cho em bé, họ lại vào bếp nấu tiếp. Trời sắp tối, phải nấu xong trước khi tối hẳn. Để không làm lỡ việc của người quay phim, Abu và vợ cả thu dọn trái cây mang tới, chuẩn bị đón lễ sớm. Con gái lớn đã không chờ nổi dưa, cô bé với tay định lấy. Vợ cả thấy vậy gọi Abu qua giúp. Không thể nói con tham ăn, chỉ là con nhỏ, gặp món thích thì khó kiềm chế. Mọi người thấy đúng không? Bàn được dọn xong, mâm trái cây bày ra. Abu đi lấy đĩa, vợ cả mang dưa ra cắt. Hai đứa trẻ đứng chờ. Con gái lớn nhìn chằm chằm miếng dưa. Vừa cắt xong một miếng, cô bé đã đưa tay xin. Vợ cả bảo chờ chút, miếng này để phần người quay phim, rồi đặt sang một bên, đợi anh xong việc sẽ ăn. Em bé lúc nãy không thích dưa, thấy dưa cắt ra lại đòi. Vợ cả cắt cho em một miếng, sau đó mới cắt cho con gái lớn. Abu để dành dưa cho con, ngồi ăn lựu dưới đất. Người quay phim vẫn quay, không có thời gian ăn, có lẽ cũng muốn để con ăn trước. Người lớn thường vậy, lúc nào cũng nhường trẻ con. Chắc bạn xem cũng thế. Chẳng mấy chốc dưa đã vơi nửa. Abu đứng dậy dọn vỏ, mang ra ngoài cho gà ăn, không hề lãng phí. Rồi Abu quay lại nói với vợ cả, không cho trẻ ăn thêm nữa, ăn nhiều quá rồi, sắp ăn cơm sẽ không ăn nổi. Con gái lớn nói, hôm nay không ăn cơm, chỉ muốn ăn dưa, vì vợ cả đã hứa, dưa cho con ăn hết. Vợ cả nói dưa có thể cho con, nhưng hôm nay thì không, để phần còn lại ăn ngày mai. Con gái lớn đồng ý. Vợ cả bảo Abu cất dưa vào tủ lạnh. Cô dọn chỗ ngồi cho con, rồi lấy rẻ lau làm ướt. Bắt đầu dọn phòng khách, vì hôm qua vợ cả không ở nhà, Abu chỉ lo trông con, giờ tranh thủ dọn dẹp. Vợ cả vốn rất gọn gàng. Một lúc sau cơm chín, họ ăn cùng người quay phim. Trời cũng gần tối, người quay phim xin phép rời đi, còn phải sang chỗ con trai lớn ghi hình. Anh đúng là rất bận. Song Sinh vẫn còn nổi mẩn đỏ. Soja bắt đầu bôi thuốc cho các bé, vừa làm vừa nói xấu con trai lớn, bắt anh phải chịu trách nhiệm. Ông bố chồng bảo cô đừng nói nữa, đó có thể là viêm da theo mùa, không liên quan tới anh. Anh trai vẫn chưa về, hôm qua ở lại đây. Anh tới xem Song Sinh, hỏi Soja có chuyện gì. Soja nói các bé nổi mẩn, cô đã đưa đi khám.
Bác sĩ nói không phải dị ứng, mà là lây nhiễm. Anh trai nói trẻ nhỏ thế này, có tiếp xúc ai đâu, sao có thể lây. Soja nói, trước đó con trai lớn có hôn các bé. Cô cho rằng anh cố ý, còn nói mình bị khống chế, bị đẩy vào lều chịu lạnh. Giờ anh trai tới phải bảo vệ cô. Ông bố chồng bảo đừng gây thêm mâu thuẫn, giục cô đi nấu cơm, ăn xong thì tiễn anh trai và em gái về. Em gái của Soja nói, họ không muốn đi, muốn ở lại một thời gian để tránh Soja bị làm khó. Ông nói, nhà không đủ chỗ cho mọi người. Em gái của Soja bảo ông đừng can thiệp, sau này căn nhà này là của Soja, chỉ cần cô không cho đi, họ sẽ ở lại. Ông nói, con trai lớn của tôi còn phải ở lều, để các người ở lại sẽ bị dị nghị. Soja nói, ở đây không phải người ngoài, là anh và em của tôi, ai dám nói gì. Soja không còn giữ ý nữa, cũng không nghe lời ông, còn nhân dịp lễ, gọi anh và em tới. Có ý chiếm nhà sao? Xem ra ngày yên ổn của ông sắp hết. Soja nấu xong phần ăn cho Song Sinh, bảo em gái đi đút, còn dặn em gái, đừng nghe ông nói gì, cứ ở lại đây cùng cô. Em gái của Soja ngoại hình ổn, nhưng tính cách chẳng khác Soja. Soja sắp xếp xong cho Song Sinh, rồi đi ra kho. Lúc ra còn khóa cửa lại, quay đầu thì thấy Abu. Cô hỏi Abu hôm qua đi đâu, sao không ở nhà đón lễ. Abu nói mình về bên ngoại, trước khi đi đã báo ông rồi. Soja nghe xong vẫn tỏ ra khó chịu. Cô nói dối, cô chắc chắn đã đón lễ cùng con trai lớn và Nasima. Soja đúng là cố tình gây chuyện. Hôm qua con trai lớn và Nasima đón lễ ở đây, bà mẹ chồng sao có thể ở cùng họ. Soja chất vấn bà chỉ để ra oai, muốn thể hiện vị thế trong nhà. Cô còn nói với bà, sau này ra ngoài phải báo cho cô, rồi đưa chổi bắt bà quét sân. Bà mẹ chồng tức giận hất chổi đi, bảo Soja tự làm. Ông bố chồng tức không chịu nổi, ông từ phòng khách bước ra, bắt Soja đưa anh trai và em gái đi, không cho họ ở lại đây, đặc biệt là em gái, còn dám cãi lại ông. Soja nói, anh trai và em gái tới bảo vệ cô. Em gái của Soja liền cãi ông, vì ông không giữ lời hứa trước đó, không sang tên căn nhà cho cô. Nếu ông đổi tên lại, cô sẽ không cãi nữa. Ông bố chồng nói với Soja, gia đình cô cư xử rất tệ, nói năng khó nghe. Soja đáp không phải nói khó nghe, mà là nói sự thật. Đúng vậy, ông không làm theo lời đã hứa, nên em gái mới phản ứng. Cô ở nhà vừa lo việc, vừa chăm sóc ông nên sớm sang tên cho cô. Như vậy, mọi người mới đối xử tốt với ông. Ông bố chồng vẫn còn tỉnh táo. Ông nói với Soja, nếu cô không cho anh trai và em gái về, thì chuyện căn nhà miễn bàn. Soja không đáp, tiếp tục dọn sân. Dọn xong sân, cô lại ra ngoài gom rác. Bạn nghĩ cô chăm chỉ sao? Không phải vậy. Cô thấy con trai lớn đang nói chuyện với chủ nhà, nên đứng nghe lén. Chủ nhà nói với con trai lớn, ông không nỡ để họ ở lều, nhà ông còn phòng trống, muốn họ dọn vào ở, ông sẽ không lấy tiền thuê. Con trai lớn cảm ơn tấm lòng, nhưng không thể ở. Nếu dọn vào, sợ Soja tới gây rắc rối. Chủ nhà nói, nếu cô tới gây chuyện, ông sẽ gọi người xử lý, bảo anh đừng do dự. Con trai lớn nói ở lều không sao, chỉ mong được sang lấy nước, vậy là đủ rồi. Chủ nhà nói, ông không quan tâm lý do, vì sao anh phải ra ở lều, chỉ biết nhà bố chồng có nhiều nhà, không chỉ một chỗ, không nên vì chuyện nhỏ mà để anh ở ngoài. Nếu anh không dọn vào, ông sẽ hỏi bố chồng, vì sao không cho anh về nhà. Chủ nhà rất tốt bụng. Con trai lớn nói, mình và Soja bất hòa. Ông bố chồng lại banh Soja, nên anh và Nasima mới ra ngoài. Chủ nhà nói, Soja ông biết ở làng đã có tiếng, ai cũng né tránh vì quá ngang ngược, nhưng ông không sợ, ông sẽ dọn phòng ngay, mời anh dọn vào bất cứ lúc nào. Chủ nhà rời đi, Soja lại tới gây rối. Con trai lớn tiễn chủ nhà, Soja xách túi rác lớn tới, nói đã nghe hết, chủ nhà muốn cho anh dọn vào. Cô còn hét về phía nhà chủ, bảo họ đừng xen vào chuyện gia đình, rồi vứt rác xuống đất, ép con trai lớn rời đi. Cách hành xử thật quá đáng. Cô còn xông tới gây sự. Em gái Soja cũng chạy tới, từ xa đã la lớn, bắt họ rời đi, không được làm khó Soja. Hai chị em đều ngang ngược. Soja còn làm hỏng bếp. Con trai lớn nói với em gái Soja, bảo nhìn xem Soja đã làm gì, ai mới là người gây chuyện. Em gái nói, cô chỉ thấy Soja bị ức hiếp, còn nói con trai lớn ở đây, làm Soja mất mặt, bị hàng xóm cười chê. Nasima vẫn cố nói lý,
Nhưng vô ích, Soja càng quá đáng, dùng nước dập bếp, không cho họ nấu ăn. Lúc căng thẳng thì anh trai tới, con trai lớn và Nasima bị động, rõ ràng là kéo nhau ép họ đi. Anh trai cũng nói giống em gái, buộc tội họ làm khó hai em gái. Lời lẽ rất khó nghe, khiến ai cũng bức xúc. Chủ nhà nghe ồn cũng chạy tới, kéo anh trai ra, bảo đừng gây chuyện trên đất ông. Anh trai bị tách ra, em gái Soja lại định phá lều. Ông bố chồng cũng tới, mọi chuyện càng hỗn loạn. Chủ nhà yêu cầu dừng lại, ông bố chồng đuổi em gái đi. Soja nói, đất này là của con trai lớn, muốn làm gì cũng được, bảo chủ nhà đừng xen vào. Chủ nhà bức xúc, ông nói, sao lại gặp hàng xóm thế này, không sợ bị chê cười sao? Soja nói đây là việc nhà, không ai quản được, cô mặc kệ. Chủ nhà chỉ vào đống rác nói, cô vứt rác sang đất tôi, đã ảnh hưởng sinh hoạt, không đi tôi sẽ gọi người tới. Ông bố chồng cũng đuổi em gái, bảo về nhà đi. Em gái Soja không chịu đi, mà còn ném đồ. Anh trai cảnh cáo, nếu còn làm khó hai em, anh sẽ quay lại. Nghe vậy Soja lại gây sự, tiếp tục ép con trai lớn. Cảnh tượng rất rối. Chủ nhà thấy không kiểm soát nổi, không thể can thêm, đành nói sẽ gọi người chức năng. Lúc đó Soja và anh em mới rời đi. Ông bố chồng cũng theo sau. Ông mang theo thùng rác. Soja đã vứt. Con trai lớn định nói thêm. Chủ nhà bảo thôi, đừng cãi nữa, anh không thắng nổi họ. Soja và em gái còn ném đá về phía này. Chủ nhà giục họ đi nhanh. Con trai lớn nổi nóng. Anh nói cô càng đuổi, anh càng không đi, xem cô làm gì được. Em gái của Soja tiếp tục ném đồ, nói sẽ ở đây cho tới khi anh đi. Cho rằng anh vô dụng, chỉ biết la lối, không có quyết đoán. Chủ nhà thấy lều bị hỏng, nói lại với con trai lớn. Anh nói lều hỏng thì ngủ đất, không cần lều nữa. Chủ nhà khuyên anh bình tĩnh. Con trai lớn chỉ vào ông bố chồng. Ông cho anh em Soja ở nhà, để con trai mình ở lều. Ông nói không phải ông cho ở, mà là Soja quyết. Con trai lớn nói, nếu ông không đồng ý, họ có ở được không? Anh đã hiểu ra, bắt đầu trách ông. Anh đá nhẹ đống rác, hỏi vì sao mình luôn bị đối xử tệ. Chủ nhà thấy anh đang bực, không tới làm phiền. Ông nói với Nasima, luôn sẵn sàng đón họ sang ở, bảo hai người cân nhắc. Con trai lớn nói sẽ suy nghĩ, và cảm ơn sự quan tâm. Nasima cũng cảm ơn, người ngoài còn thương họ hơn. Nasima lấy túi từ xa. Anh hỏi để làm gì? Cô nói dọn rác trước, không thể sống giữa đống bừa bộn. Nói rồi bắt đầu dọn. Con trai lớn cũng phụ. Anh nói với Nasima, họ sẽ không đi, cũng không sang nhà chủ, cứ ở lại đây đến cùng. Khi nhiếp ảnh ra tới nơi, Abu và vợ cả đã ăn sáng xong. Hỏi ra mới biết, hôm nay Abu định đi tìm việc, nên vợ cả dậy sớm nấu ăn. Công trường hiện đã tạm dừng. Abu muốn lên thành phố kiếm việc, còn làm việc gì? Ngay cả anh cũng chưa rõ. Con gái cả trò chuyện với Abu, biết anh sắp đi làm, không biết khi nào về, nên muốn nói chuyện thêm với anh. Vợ cả dặn Abu, nếu không tìm được việc thì quay về, nhất định đừng để bị lừa. Abu nói, mình sẽ tìm được việc, bảo cô yên tâm. Ăn xong, Abu còn muốn phụ dọn nhà. Vợ cả bảo anh nghỉ ngơi, lát nữa còn phải đi. Abu nói không vội, dọn xong rồi mới đi. Abu ngày càng biết quan tâm vợ cả. Vợ cả dặn Abu, kiếm nhiều hay ít không quan trọng là làm việc đàng hoàng, đừng làm điều có lỗi với cô và các con. Abu nói, mình sẽ không làm vậy nữa. Anh đã hiểu gia đình quan trọng thế nào, giờ hoặc là đi làm, hoặc ở nhà phụ vợ cả việc nhà. Vợ cả nghe vậy rất hài lòng, chỉ cần Abu không làm bậy, cuộc sống sẽ ngày càng tốt hơn. Khi rửa bát, vợ cả thấy còn cơm thừa, cô lấy đĩa, cho cơm vào đĩa, rồi gọi Abu, bảo mang ra ngoài cho gà ăn. Abu nói, bữa sáng nấu hơi nhiều, lần sau nấu ít lại. Vợ cả nói, muốn Abu và các con ăn nhiều hơn, không ngờ dư nhiều vậy. Nhưng không sao, gà trong nhà ăn hết. Abu mang cơm ra sân, cho gà ăn. Sau đó lấy quần áo của các con ra giặt. Xong việc, Abu cũng đến lúc phải đi. Vợ cả chuẩn bị hành lý cho anh, đưa cho anh đi tìm việc. Cô còn dặn anh chú ý an toàn. Abu nói sẽ cẩn thận,
Nếu không tìm được việc, anh sẽ đi rửa xe. Tóm lại sẽ không làm điều sai. Bảo vợ cả ở nhà chăm con gái cả và con gái nhỏ cũng ra tiễn. Con gái cả nói với Abu, cả hờ y về nhớ mang quà cho bé. Con bé đã lớn rồi, biết đòi quà Abu. Vì vợ cả và các con muốn cuộc sống tốt hơn, Abu xách đồ đi tìm việc. Abu rời đi, vợ cả bảo các con vào phòng khách cho ấm, vì ngoài trời rất lạnh. Sắp xếp xong cho các con, cô lại lấy quần áo ra giặt. Lúc này có người gõ cửa. Vợ cả tưởng Abu quay lại, hỏi có quên đồ gì không, rồi mở cửa. Hóa ra là người tốt tới. Vừa thấy vợ cả đã ôm chầm lấy. Cô nói với vợ cả, sau khi vợ cả rời đi hôm qua, cô cãi nhau với cha, giờ không biết đi đâu, muốn tìm vợ cả tâm sự. Vợ cả rất vui, mời người tốt vào phòng khách sưởi ấm. Hai người rất thân thiết. Qua video của nhiếp ảnh gia có thể thấy, vợ cả chỉ có mỗi người tốt là bạn. Người tốt từng giúp vợ cả lúc khó khăn nhất, nên cô rất biết ơn. Vì vậy đón tiếp rất nhiệt tình, nên vừa thấy người tốt là vui mừng. Con gái cả từng sống cùng cô một thời gian, nên cũng rất thích người tốt. Vừa thấy cô tới, bé vui mừng nhảy nhót. Vợ cả lấy gối dựa, mời người tốt ngồi nói chuyện, hỏi đã xảy ra chuyện gì, sao lại cãi nhau với cha. Người tốt kể, cha trách cô lấy Luca, trong khi Luca đã có vợ. Giờ Luca luôn tránh mặt cô, sống cùng vợ con. Cha không muốn cô ở lều nữa, muốn cô chuyển sang ở với Luca. Mỗi lần thấy vợ anh ta là bực, nên thường xuyên cãi vã, làm nhà họ rối tung. Cô không biết nên làm gì, chỉ muốn tìm chỗ yên tĩnh. Vợ cả nói, chuyện hôn nhân của cô, tôi khó can dự. Quyết định cuối cùng vẫn là ở cô nên suy nghĩ kỹ. Cô tới đây tâm sự tôi rất vui. Nếu trong lòng không thoải mái, cứ tới tìm tôi bất cứ lúc nào. Ở lại vài ngày cũng được. Nói rồi vợ cả đứng dậy đun nước pha trà và mang trái cây ra đãi khách. Cách làm của vợ cả là đúng. Chuyện hôn nhân người khác không nên xen vào. Mọi người thấy vợ cả làm vậy đúng không? Con trai lớn nói với Nasima mình sắp đi làm. Nasima nói, đêm qua không ngủ được, đau răng dữ dội, muốn con trai lớn xin nghỉ đưa cô đi khám. Anh nói, công việc này khó mới tìm được, giờ lại xin nghỉ, không biết chủ có đồng ý không? Rồi gọi điện cho chủ, nói vợ bị đau răng xin nghỉ. Chủ nói vợ đau răng thì tự đi khám, bảo con trai lớn mau tới làm. Anh nói phải đi cùng vợ, chỉ xin nghỉ 1 ngày, mong chủ chấp thuận. Chủ nói, nếu mai không đi làm thì khỏi cần quay lại. Anh nói với Nasima chủ đang giận, không thể mất công việc này, bảo cô mau chuẩn bị đi khám, họ chỉ có 1 ngày. Nasima nói, cô không muốn ảnh hưởng công việc của anh, nhưng khi bệnh, cô chỉ muốn anh ở bên, như vậy mới thấy an tâm. Anh bảo cô kéo khóa lều cho nhanh, đừng chậm chạp nữa. Nasima bảo anh kéo giúp, vì đau răng không có sức. Anh thu dọn lều, rồi đưa Nasima rời đi. Soja đang lau cửa sổ, thấy nhiếp ảnh gia tới. Cô hỏi có sợ cô không? Nhiếp ảnh gia nói, tất nhiên là sợ. Soja nói sợ là tốt, sau này bảo nhiếp ảnh gia đừng giúp con trai lớn và Nasima nữa. Nếu không, khi xử lý con trai lớn, cô sẽ tính cả nhiếp ảnh gia. Nhiếp ảnh gia nói, mình chỉ quay không xen vào. Anh trai của Soja lại nảy ý xấu. Nhân lúc ông bố chồng và bà mẹ chồng đi dạo, muốn Soja đưa 2 đứa trẻ đi, để ông bố chồng không tìm thấy, sẽ lo lắng. Rồi Soja đưa điều kiện, yêu cầu sang tên căn nhà. Soja không đồng ý, cô nói ông sẽ quay lại bất cứ lúc nào. Em gái nói, bảo Soja nắm lấy cơ hội này, chỉ khi kiểm soát được 2 đứa trẻ, cô mới có được thứ mình muốn. Soja nói cần suy nghĩ. Anh trai bảo đừng do dự nữa, chỉ cần đưa 2 đứa đi là Soja sớm có được căn nhà. Soja xấu tính đã đành, giờ còn có thêm anh trai và em gái, chuyện càng rắc rối hơn. Soja nghe theo lời họ, chuẩn bị đưa 2 đứa trẻ rời đi. Anh trai và em gái thấy cô đồng ý thì rất vui. Em gái nói với Soja, chỉ cần làm theo kế hoạch của họ, Soja sớm muộn cũng sẽ trở thành chủ căn nhà. Soja cảm ơn anh trai và em gái vì đã nghĩ cách cho cô, nhưng cô không muốn sang nhà anh trai ở lều vì trong lều rất lạnh. Anh trai nói với cô, không phải để Soja ở lều mãi, chỉ cần ông bố chồng đồng ý sang tên căn nhà cho cô là cô có thể đưa 2 đứa nhỏ về. Lúc đó anh trai cũng sẽ chuyển tới ở cùng, vì anh ta cũng không muốn ở lều. Trong lều thật sự rất lạnh.
Soja đồng ý với kế hoạch. Cô vào phòng lấy chăn, quấn chăn cho hai đứa nhỏ, để tránh bị lạnh khi ở lều. Chuẩn bị xong họ định rời đi. Người quay phim khuyên Soja, có yêu cầu gì thì nói thẳng với ông bố chồng. Trời lạnh thế này, không nên để hai đứa nhỏ ở lều. Soja nói, cô sẽ để anh trai lắp lò sưởi trong lều. Anh trai giục Soja đừng chần chừ nữa, nhanh đi thôi. Vừa ra tới sân, họ gặp ông bố chồng và bà mẹ chồng. Ông bố chồng hỏi họ đi đâu, sao lại mang theo hai đứa nhỏ, bảo họ đặt hai đứa xuống. Nói rồi ông bước tới bế một đứa. Em gái Soja nói, họ chỉ đưa trẻ đi dạo. Ông bố chồng gạt cô ta ra, bảo muốn đi thì tự đi, không được mang theo hai đứa nhỏ. Ông bố chồng nói với anh trai, các người ở đây thì tôi không cấm, nhưng đừng gây chuyện. Rồi gọi bà mẹ chồng tới, bảo bà bế hai đứa nhỏ, đưa vào phòng khách. Soja nói chỉ đưa trẻ đi dạo, không có ý gì khác. Ông bố chồng không đáp, trực tiếp bế hai đứa từ tay anh trai. Bà mẹ chồng nói, Soja đừng nói dối, rõ ràng thấy họ không có ở nhà, nên mới định đưa hai đứa đi. Ông bố chồng nói, Soja có thể đi, nhưng hai đứa nhỏ phải ở lại, rồi bảo anh trai đưa Soja đi. Nói xong ông vào phòng khách. Kế hoạch của anh trai thất bại. Soja tỏ rõ vẻ không vui. Anh trai còn định giải thích. Bà mẹ chồng nói, hai đứa nhỏ là hy vọng của gia đình, ai lợi dụng chuyện này, họ nhất quyết không chấp nhận. Anh trai trách em gái Soja nói năng không khéo, chỉ một câu đã làm ông bố chồng nổi giận. Anh ta vào giải thích, rồi đi vào phòng khách. Vừa mở miệng, ông bố chồng đã đuổi cả anh trai và Soja, bảo không phải đi dạo sao, đi nhanh đi, tốt nhất đừng quay lại. Ông bố chồng hiếm khi làm đúng, mọi người nên ủng hộ ông. Soja nói, cô không đi nữa. Ông bố chồng ném giày về phía cô, bảo tất cả rời đi. Em gái Soja nói với ông, căn nhà này sớm muộn cũng là của Soja, xem ông tính sao. Ông bố chồng nói, hiện tại nhà vẫn đứng tên ông vẫn là người quyết định, ở đây không chào đón họ, bảo họ rời đi. Anh trai trách Soja không đi sớm, nếu đi sớm đã không ra nông nỗi này, giờ thì muộn rồi. Ông bố chồng ném cả hành lý của Soja ra ngoài. Em gái Soja còn đá vào túi. Cô ta nói, họ có thể đi, nhưng Soja thì không. Anh trai hỏi nếu Soja đi, ai sẽ chăm sóc hai đứa nhỏ? Ông bố chồng nói, không cần họ lo. Anh trai đẩy Soja vào phòng khách. Ông bố chồng lập tức ngăn lại, kéo Soja đi cùng họ. Lần này Soja làm hỏng mọi thứ. Soja bắt đầu sợ, cô biết nếu rời đi, cô sẽ chẳng được gì cả, nên cầu xin được ở lại chăm hai đứa nhỏ. Anh trai vẫn xin giúp cho Soja, nói chuyện đưa trẻ đi là ý của anh, không liên quan tới Soja. Anh ép Soja làm vậy. Ông bố chồng trách Soja, nói một mình gây chuyện đã đủ, còn kéo cả anh em tới. Ông thật sự chịu hết nổi. Ông không muốn nhìn thấy anh trai và em gái của cô nữa, bảo họ đi trước, ông sẽ xử lý Soja. Anh trai và em gái Soja rời đi. Soja sợ nên cũng muốn đi, nhưng bị ông bố chồng chặn lại. Ông hỏi mình đối xử tốt thế, sao Soja còn cấu kết anh trai gây chuyện, chưa đủ loạn hay sao? Soja nói, do ông không giữ lời, không sang tên nhà cho cô, lỗi là ở ông. Ông bố chồng nói, họ vì căn nhà mà làm mọi cách, nếu giao nhà sớm, ông còn sống yên được sao? Từ nay trở đi, không được nhắc tới chuyện nhà nữa, nhà không còn phần của Soja. Ông không muốn nhìn thấy cô nữa, bảo Soja đi cùng anh em. Kế hoạch của họ thất bại, ông bố chồng đuổi anh trai. Sau khi trách Soja, ông lại bảo cô đi theo anh trai. Soja hoảng sợ, cô nói kế hoạch là do anh trai nghĩ ra, không liên quan tới cô không muốn ở lều, cô muốn ở nhà lớn. Bà mẹ chồng nói, anh trai cô cũng không tốt, chỉ bày mưu xấu, hôm nay phải đuổi Soja đi. Soja yêu cầu người quay phim làm chứng, nói việc này không phải do cô. Người quay phim nói, dù là anh trai bày ra, nhưng Soja cũng đã đồng ý, nếu không bị phát hiện, kế hoạch đã thành công. Lời này rất đúng, với Soja không thể mềm lòng. Ông bố chồng và bà mẹ chồng bảo cô đi ngay, còn kịp đuổi theo anh trai. Soja cầu xin vì công chăm sóc ông, cho cô thêm một cơ hội. Ông bố chồng nói, ông đã cho cô quá nhiều cơ hội, nhưng cô không biết trân trọng, liên tục vượt giới hạn. Hôm nay ông nói rõ, sự nhẫn nhịn của ông có giới hạn. Ông thật sự nổi giận, cầm ống nước đuổi theo Soja. Soja vì không muốn ở lều, dù bị đuổi vẫn không chịu đi. Giờ thì mọi người đã hiểu vì sao Soja khao khát nhà lớn. Trước khi lấy chồng, cô luôn sống trong lều. Cô hiểu rõ cái lạnh mùa đông. Vì muốn có nhà, cô sẵn sàng làm mọi thứ. Soja bắt đầu nhận lỗi, nói sau này không dám nữa, sẽ chăm sóc ông bố chồng thật tốt, chỉ cần không đuổi cô ra lều.
cô sẽ không nhắc chuyện nhà nữa. Xin ông đừng đuổi cô đi. Ông bố chồng mềm lòng. Người quay phim khuyên ông đừng tin, nên để Soja rời đi, cho Nashima vào chăm sóc ông. Như vậy mới yên ổn. Soja bảo người quay phim im đi. Cô còn ném đồ về phía anh. Ba mẹ chồng cũng đồng ý đuổi Soja đi, để con trai lớn và Nashima dọn vào ở. Có như vậy cuộc sống mới yên ổn. Ông bố chồng quay sang đuổi Soja. Soja lập tức tỏ ra đáng thương, thậm chí còn bật khóc. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn vào các phần sau.